Điệu nhảy của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận trên Weibo thật đẹp và ngọt ngào làm fan hâm mộ phát cuồng với sự tình tứ của họ. Đêm hôm đó trên Weibo gần như bùng nổ hoàn toàn khi đoạn video điệu nhảy của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận bất ngờ được đăng tải. Chỉ trong vài phút ngắn ngủi, hàng triệu lượt xem đã xuất hiện liên tục kéo theo vô số bình luận và bài chia sẻ lan truyền khắp mạng xã hội. Không ai ngờ rằng một điệu nhảy ngắn lại có thể tạo nên cảm xúc mạnh đến như vậy. Nhưng ngay từ khoảnh khắc đầu tiên khi hai người cùng xuất hiện trong khung hình, người xem gần như lập tức bị cuốn vào bầu không khí đặc biệt mà họ tạo ra. Khung cảnh của đoạn video được quay trong một không gian không quá cầu kỳ. Ánh đèn vàng dịu nhẹ phản chiếu xuống sàn nhà tạo cảm giác ấm áp và lãng mạn. Không có sân khấu quá lớn, không có hiệu ứng phức tạp, chỉ có âm nhạc nhẹ nhàng vang lên giữa không gian yên tĩnh. Và chính sự đơn giản ấy lại khiến mọi ánh nhìn đều tập trung hoàn toàn vào Hứa Khải và Đàm Tùng Vận. Khi tiếng nhạc bắt đầu vang lên, Hứa Khải đứng đối diện Đàm Tùng Vận với ánh mắt vô cùng dịu dàng. Anh mặc bộ vest tối màu đơn giản nhưng đầy cuốn hút, còn Đàm Tùng Vận diện chiếc váy mềm mại màu sáng khiến cô trông giống như ánh sáng nổi bật giữa căn phòng. Ngay từ khoảnh khắc đầu tiên họ nhìn nhau, cộng đồng mạng gần như đã phát cuồng vì cảm giác chemistry quá rõ ràng giữa hai người. Không cần lời thoại, không cần bất kỳ hành động quá mức nào, chỉ riêng ánh mắt thôi cũng đủ khiến hàng triệu người rung động. Điệu nhảy bắt đầu rất chậm, Hứa Khải đưa tay về phía Đàm Tùng Vận bằng động tác nhẹ nhàng và đầy lịch thiệp. Cô hơi cúi đầu cười trước khi đặt tay mình vào tay anh. Chính khoảnh khắc bàn tay hai người chạm nhau đã khiến phần bình luận trên Weibo bùng nổ. Hàng loạt fan liên tục viết rằng họ phải xem đi xem lại cảnh đó hàng chục lần vì quá ngọt ngào. Có người còn nói rằng cảm giác lúc ấy giống như đang xem cảnh mở đầu của một bộ phim tình cảm lãng mạn nổi tiếng. Trong suốt điệu nhảy, điều khiến người xem không thể rời mắt chính là cách Hứa Khải nhìn Đàm Tùng Vận. Ánh mắt của anh không quá mãnh liệt nhưng lại rất tập trung, giống như trong khoảnh khắc ấy mọi thứ xung quanh đều biến mất. Mỗi lần Đàm Tùng Vận xoay người theo nhịp nhạc, ánh mắt anh đều dõi theo cô một cách vô thức. Chính sự chú ý rất tự nhiên ấy lại khiến người xem cảm nhận được một loại cảm xúc rất thật. Đàm Tùng Vận trong điệu nhảy hôm đó cũng khiến rất nhiều người bất ngờ. Bình thường cô luôn mang vẻ đáng yêu và nhẹ nhàng, nhưng khi bước vào giai điệu chậm rãi ấy, cô lại trở nên vô cùng cuốn hút. Nụ cười của cô xuất hiện rất nhẹ nhưng đầy cảm xúc. Có những khoảnh khắc cô ngước lên nhìn Hứa Khải rồi nhanh chóng quay đi như ngại ngùng, khiến cộng đồng mạng gần như tan chảy. Fan liên tục cắt riêng những đoạn ánh mắt hai người chạm nhau để chia sẻ khắp nơi vì cho rằng đó là phần đẹp nhất của cả điệu nhảy. Khi đoạn nhạc đi đến phần cao trào, Hứa Khải nhẹ nhàng kéo Đàm Tùng Vận lại gần hơn theo nhịp xoay của điệu nhảy. Không khí lúc ấy gần như khiến toàn bộ mạng xã hội phát cuồng. Những tiếng hét vang lên trong đoạn video hậu trường được đăng tải sau đó chứng minh rằng ngay cả những người có mặt trực tiếp hôm ấy cũng không thể giữ bình tĩnh trước khung cảnh quá đẹp ấy. Ánh đèn phản chiếu trên gương mặt hai người, tiếng nhạc chậm rãi vang lên và cách họ nhìn nhau khiến mọi thứ giống như một phân cảnh điện ảnh hoàn hảo. Điều đặc biệt là điệu nhảy ấy không hề mang cảm giác diễn quá nhiều. Nó giống như hai người đang thật sự tận hưởng âm nhạc và khoảnh khắc ở cạnh nhau. Có lúc Đàm Tùng Vận bật cười vì bước nhảy hơi lệch nhịp một chút, còn Hứa Khải cũng cười theo rồi khẽ cúi đầu nói gì đó khiến cô cười nhiều hơn. Chính những chi tiết rất nhỏ ấy lại làm cho đoạn video trở nên chân thật và đáng yêu hơn bất kỳ màn trình diễn hoàn hảo nào. Sau khi video được đăng tải, các chủ đề liên quan đến Hứa Khải và Đàm Tùng Vận gần như chiếm toàn bộ bảng tìm kiếm nóng trên Weibo. Nhiều fan nói rằng họ chưa từng thấy một điệu nhảy nào khiến trái tim rung động đến vậy trong nhiều năm gần đây. Có người thức trắng đêm chỉ để xem lại đoạn video ở tốc độ chậm nhằm phân tích từng ánh mắt và cử chỉ nhỏ giữa hai người. Có người còn đùa rằng điệu nhảy ấy ngọt hơn cả phim tình cảm. Điều khiến cộng đồng mạng bàn tán nhiều nhất chính là ngôn ngữ cơ thể của cả hai. Hứa Khải trong suốt điệu nhảy luôn giữ khoảng cách rất tinh tế để Đàm Tùng Vận cảm thấy thoải mái, nhưng đồng thời ánh mắt và cử chỉ của anh lại vô cùng dịu dàng. Trong khi đó, Đàm Tùng Vận dường như cũng hoàn toàn thả lỏng khi ở cạnh anh. Những bước di chuyển của hai người rất đồng điệu, giống như họ hiểu nhịp điệu của đối phương mà không cần phải cố gắng quá nhiều. Một đoạn video quay chậm lan truyền mạnh nhất chính là khoảnh khắc cuối điệu nhảy. Khi tiếng nhạc dần nhỏ lại, hai người đứng rất gần nhau dưới ánh đèn vàng dịu nhẹ. Đàm Tùng Vận ngước lên nhìn Hứa Khải trong vài giây ngắn ngủi rồi bật cười vì ngại ngùng. Còn Hứa Khải chỉ im lặng nhìn cô với ánh mắt mềm đi rõ rệt. Chính khoảnh khắc ấy đã khiến hàng triệu fan gần như phát cuồng. Có người nói rằng chỉ cần nhìn ánh mắt của anh thôi cũng đủ hiểu vì sao cả mạng xã hội lại rung chuyển mạnh đến vậy. Sau đêm hôm đó, vô số bài viết cảm xúc xuất hiện liên tục. Có người gọi điệu nhảy ấy là một trong những khoảnh khắc đẹp nhất của showbiz. Có người lại nói rằng dù thời gian trôi qua bao lâu, họ vẫn sẽ nhớ ánh mắt của hai người trong đêm hôm đó. Điều đặc biệt nhất không nằm ở vũ đạo quá khó hay sân khấu quá hoành tráng, mà nằm ở cảm giác chân thật mà Đàm Tùng Vận và Hứa Khải mang lại. Nhiều năm sau,
Khi fan vô tình xem lại đoạn video ấy, cảm xúc vẫn còn nguyên vẹn như lần đầu tiên. Họ vẫn nhớ tiếng nhạc chậm rãi vang lên trong căn phòng đầy ánh đèn vàng, nhớ khoảnh khắc hai người cùng xoay theo điệu nhạc và nhớ ánh mắt dịu dàng mà Hứa Khải dành cho Đàm Tùng Vận. Có những khoảnh khắc không cần quá dài nhưng lại đủ để ở lại trong ký ức rất lâu. Và điệu nhảy trên Weibo năm ấy của hai người có lẽ chính là một khoảnh khắc như vậy. Sau khi điệu nhảy của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận lan truyền khắp Weibo, rất nhiều người nghĩ rằng sức nóng của nó rồi cũng sẽ nhanh chóng qua đi như hàng trăm chủ đề nổi tiếng khác trên mạng xã hội. Nhưng điều bất ngờ là càng nhiều thời gian trôi qua, đoạn video ấy lại càng được nhắc đến nhiều hơn. Không chỉ fan của hai người, mà ngay cả những người trước đây không quá quan tâm đến giới giải trí cũng bắt đầu tìm xem điệu nhảy vì tò mò trước phản ứng quá bùng nổ của cộng đồng mạng. Những đoạn video chỉnh màu điện ảnh quay chậm từng khoảnh khắc ánh mắt chạm nhau giữa hai người liên tục xuất hiện trên khắp các nền tảng mạng xã hội. Có người thêm nhạc nhẹ nhàng để tăng cảm giác lãng mạn, có người phân tích từng cử động nhỏ trong điệu nhảy như thể đang nghiên cứu một cảnh phim nổi tiếng. Điều đặc biệt là càng xem kỹ, fan càng phát hiện thêm nhiều chi tiết khiến họ rung động hơn. Một trong những khoảnh khắc được chia sẻ nhiều nhất chính là lúc Hứa Khải đặt tay nhẹ phía sau lưng Đàm Tùng Vận để dẫn cô xoay theo nhịp nhạc. Động tác ấy vô cùng nhẹ nhàng và lịch thiệp, gần như chỉ chạm rất khẽ để giữ khoảng cách phù hợp. Nhưng chính sự tinh tế ấy lại khiến cộng đồng mạng phát cuồng. Nhiều người nói rằng cảm giác rung động thật sự không đến từ những hành động quá mạnh mẽ, mà đến từ cách một người luôn vô thức quan tâm đến cảm xúc của người còn lại. Đàm Tùng Vận trong điệu nhảy hôm đó cũng để lộ rất nhiều biểu cảm khiến fan không thể quên. Có những khoảnh khắc cô giữ vẻ bình tĩnh nhưng vẫn không giấu được nụ cười nơi khóe môi. Khi Hứa Khải nhìn cô quá lâu trong một đoạn nhạc chậm, cô hơi cúi đầu xuống nhưng ngại ngùng trước ánh mắt ấy. Chính phản ứng tự nhiên đó lại khiến toàn bộ khung cảnh trở nên chân thật hơn rất nhiều. Người xem có cảm giác như họ không còn đang biểu diễn nữa, mà giống như đang vô tình bước vào một khoảnh khắc rất riêng của hai người. Nhiều fan sau đó còn đặc biệt chú ý đến sự đồng điệu trong chuyển động của cả hai. Không cần những động tác quá phức tạp, họ vẫn tạo ra cảm giác vô cùng ăn ý. Mỗi lần xoay người, mỗi lần bước chậm theo tiếng nhạc đều giống như đã được cảm nhận bằng cảm xúc chứ không chỉ bằng kỹ thuật. Điều ấy khiến rất nhiều người tin rằng chemistry giữa hai người không thể chỉ đơn giản là diễn xuất. Phần hậu trường của buổi ghi hình sau đó cũng được lan truyền mạnh không kém đoạn biểu diễn chính. Trong video hậu trường, có thể thấy Đàm Tùng Vận nhiều lần bật cười vì quên nhịp hoặc bước sai động tác. Hứa Khải đứng bên cạnh không hề mất kiên nhẫn mà chỉ cười rất nhẹ rồi hướng dẫn lại cho cô. Có khoảnh khắc anh vô thức đưa tay chỉnh lại khoảng cách giữa hai người để cô dễ thực hiện động tác hơn. Chính những hành động nhỏ ấy lại khiến fan cảm thấy trái tim rung động mạnh hơn cả phần trình diễn trên sân khấu. Không khí trong phòng tập hôm đó cũng trở thành đề tài được bàn tán suốt nhiều ngày. Những người có mặt tại hiện trường kể rằng bầu không khí giữa hai người vô cùng thoải mái, không hề có cảm giác gượng gạo hay áp lực. Đàm Tùng Vận thường xuyên cười rất nhiều, còn Hứa Khải tuy vẫn giữ vẻ ngoài điềm tĩnh nhưng ánh mắt lại dịu dàng hơn hẳn bình thường. Có những lúc cả hai chỉ đứng nói chuyện rất nhỏ với nhau giữa lúc nghỉ giải lao, nhưng chính sự bình yên ấy lại tạo nên cảm giác cực kỳ đặc biệt. Một số fan lâu năm còn nói rằng điều khiến họ xúc động nhất không phải là sự tình tứ quá rõ ràng, mà là cảm giác hai người thật sự rất thoải mái khi ở cạnh nhau. Trong giới giải trí đầy ánh đèn và áp lực, việc nhìn thấy hai nghệ sĩ có thể tự nhiên bật cười, tự nhiên nhìn nhau và tự nhiên hòa vào cùng một giai điệu như vậy là điều rất hiếm. Khi đoạn video vượt qua hàng chục triệu lượt xem trên Weibo, rất nhiều nghệ sĩ và blogger nổi tiếng cũng bắt đầu nhắc đến điệu nhảy này. Có người gọi đây là điệu nhảy khiến cả mạng xã hội mất ngủ. Có người lại nhận xét rằng họ mang đến cảm giác giống một bộ phim thanh xuân lãng mạn mà ai cũng từng muốn được trải qua ít nhất một lần trong đời. Đặc biệt, khoảnh khắc cuối cùng của đoạn video vẫn luôn được xem là phần đẹp nhất. Khi tiếng nhạc gần kết thúc, hai người đứng rất gần nhau giữa ánh đèn vàng dịu nhẹ. Không ai nói gì, chỉ có ánh mắt của Hứa Khải dừng lại trên gương mặt Đàm Tùng Vận lâu hơn bình thường vài giây. Đàm Tùng Vận lúc ấy cố giữ bình tĩnh nhưng cuối cùng vẫn bật cười rất nhẹ rồi quay mặt đi vì ngại. Khoảnh khắc ngắn ngủi ấy đã trở thành huyền thoại trong lòng rất nhiều fan. Nhiều năm sau, mỗi khi nhắc lại điệu nhảy năm ấy, người ta vẫn còn nhớ rõ cảm giác lần đầu tiên xem đoạn video. Nhớ tiếng nhạc vang lên giữa không gian ấm áp, nhớ cách hai người chậm rãi bước theo giai điệu, nhớ ánh mắt dịu dàng của Hứa Khải và nụ cười mềm mại của Đàm Tùng Vận. Có những khoảnh khắc không cần quá phô trương nhưng lại đủ để khiến trái tim của rất nhiều người cùng rung động trong cùng một thời điểm. Và có lẽ điều đẹp nhất của điệu nhảy ấy không nằm ở kỹ thuật hay sân khấu, mà nằm ở cảm giác mà nó để lại, một cảm giác ngọt ngào, dịu dàng và rất thật. Giống như giữa thế giới ồn ào của mạng xã hội hôm đó, Hứa Khải và Đàm Tùng Vận đã vô tình tạo ra một khoảnh khắc đẹp đến mức khiến hàng triệu người không thể nào quên.